Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Nửa đêm bạn trai gửi tin nhắn, tôi lập tức sợ hãi. Em yêu, anh đã mắng nhân viên giao hàng. Khi anh đặt hàng giao hàng cho em, hắn nói sẽ giết em, nhanh trốn đi. Trong khi đó, mật khẩu. Giây tiếp theo nhập mật khẩu chính xác. Cửa đã mở. Tay tôi cầm điện thoại không ngừng run rẩy. Bây giờ đã là 12:30, nghỉ hè một tuần trước. Bạn trong ký túc xá cũng gần như đi hết rồi. Bây giờ chỉ còn lại tôi và Hạ Hạ. Mua vé tàu cao tốc ngày hôm sau và cô ấy vừa đi chơi tối nay. Chỉ còn lại mình tôi. Quản lý cũng nghỉ phép đi rồi. Có thể nói toàn bộ ký túc xá có thể chỉ có tôi. Bởi vì trường mở rộng tuyển sinh cho nên tòa nhà này của chúng tôi là hỗn hợp nam nữ. Nhưng nhà trường đã lắp dây xích trống trộn cho tất cả các phòng ngủ của nữ sinh. Tôi vội vàng chạy lên cửa, đồng thời não bộ hoạt động với tốc độ cao. Nếu ngoài cửa là nhân viên giao hàng, sao lại biết mật khẩu? Là Tôn Cửu nói mật khẩu cho nhân viên giao hàng sao? Nhưng người bên ngoài vẫn đang đập cửa. Chui chống trộm cũng nhanh không chống được. Không biết có phải là ảo giác không? Hình như tôi ngửi thấy mùi nước hoa. Tôi đã hét lên và nói, tôi đã gọi cảnh sát. Nếu bạn rời đi ngay bây giờ, tôi có thể bỏ qua chuyện tối nay. Không biết có phải câu nói này của tôi có tác dụng không? Không có chướng ngại vật ngoài cửa tôi nữa. Nhanh chóng khóa cửa từ bên trong. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Nhìn từ mắt mèo, ngoài cửa tối đen như mực, trống rỗng, chỉ có đèn kênh an toàn màu xanh lá cây nhấp nháy. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho Tôn Cửu, anh có bệnh à? Bây giờ sức người nặng như vậy, anh còn mắng nhân viên giao hàng. Anh là chê tôi sống quá lâu sao? Thành thật mà nói, về đêm nay tôi muốn chia tay với anh ấy. Lại gửi liên tiếp 10 mấy tin nhắn. Tôi miễn cưỡng bình tĩnh lại, nhưng bên kia Tôn Cửu lại là sự tĩnh lặng chết chóc. Tôi cau mày, chuyện gì xảy ra tối nay vậy? Không có tin nhắn nào được trả lời lại. Giải chết với tôi phải không? Tôi đã gọi điện trực tiếp, nhưng giây tiếp theo tiếng chuông quen thuộc kia lại từ ngoài cửa truyền đến. Tiếng chuông của Tôn Cửu tôi không thể rõ hơn. Tôi đã đặt nó cho anh ta. Tôi lập tức sợ hãi. Sao Tôn Cửu lại ở ngoài cửa? Vậy có phải anh ta đã gặp người giao hàng đó không? Tôi nhìn mắt mèo. Ngoài cửa tuy sáng đèn nhưng trống rỗng. Trong khi đó, tôi mơ hồ nghe thấy tiếng bước chân đang đi về phía tôi. Và tiếng chuông cứ vang lên cũng không ai trả lời. Cho đến khi cuối cùng tự tắt đi. Tôi sợ đến mức ngồi xổm trên mặt đất dựa vào tường, mồ hôi lạnh trên trán. Ngay lúc này, lại có âm thanh nhập mật khẩu. Nhập sai mật khẩu. Vui lòng nhập lại. Nhập sai mật khẩu. Vui lòng nhập lại. Nhập sai mật khẩu. Vui lòng nhập lại. Em gái mày, mày bị điếc à? Không nghe được là mật khẩu sai sao? Nhấn còn nhấn. Không có ai ngoài cửa, nhưng lại có tiếng nhập mật khẩu. Lạ thật đấy, âm thanh của khóa thông minh giống như một mệnh lệnh. Là ai đang nhập mật khẩu? Tôi là người theo chủ nghĩa khoa học, nhưng bây giờ tình huống này tôi phải nghĩ về mặt tâm linh. Cuối cùng tiếng gõ mật khẩu bên ngoài cửa ngừng lại. Nhưng sau đó lại có tiếng gõ cửa. Gõ cửa rất to, nhưng nó được gõ từ dưới ổ khóa. Tôi không dám lên tiếng. Em gái, mở cửa ra, nhanh mở cửa ra. Âm thanh tôi quen quá, là Hạ Hạ. Nhưng không phải tối nay cô ấy đi chơi với bạn trai sao? Theo tình hình trước đây, chỉ định là phải qua đêm bên ngoài. Hôm nay sao lại nửa đêm đột nhiên trở về? Vừa rồi tiếng bước chân ngoài cửa truyền đến cũng là Hạ Hạ sao? Tôi hỏi thăm dò. Là cậu hả? Hạ Hạ. Hạ Hạ có vẻ như đang say. Âm thanh hơi không rõ. Không phải tôi là ai? Mở cửa nhanh lên. Tôi chóng mặt quá, không nhìn rõ mật khẩu. Tôi mở khóa cửa từ bên trong. Cuối cùng chỉ để lại chuôi chống trộm. Chắc chắn rồi, thật sự là Hạ Hạ. Cô ấy đang ngồi trên mặt đất. Mùi rượu nồng nặc. Thao nào vừa rồi tiếng gõ cửa phát ra từ dưới khóa cửa. Bên ngoài có ai không? Tôi vẫn không dám mở cửa. Hạ Hạ cả người say xỉn rất thiếu kiên nhẫn. Đều nghỉ phép rồi, có thể có ai? Chỉ mình tôi. Mở cửa ra đi. Tôi cắn răng, nhanh chóng mở cửa ra, dìu Hạ Hạ vào nhà. Cô ấy chạy ra ban công nôn mửa. Tôi nhanh chóng khóa cửa lại. Tôi đi ra ban công, thuận tiện vỗ vỗ lưng Hạ Hạ. Cậu có nghe thấy tiếng chuông điện thoại di động bên ngoài không? Hạ Hạ rửa mặt, phục hồi một chút, lúc này mới nói chuyện với tôi. Bên ngoài luôn chỉ có một mình tôi. Có thể có nhạc chuông gì? Cậu không nên bị ảo giác, phải không? Xem nhiều chuyện kinh dị quá, thật kỳ lạ. Tôi còn chưa kịp hỏi cô ấy vì sao đột nhiên trở về, Hạ Hạ liền trực tiếp nằm lên giường đi. Có lẽ thật sự là tôi nghĩ quá nhiều. Ngay cả khi người giao hàng đó bắt đầu với động cơ giết người. Nhưng tôi nói sau khi gọi cảnh sát, anh ta nên sợ hãi. Nhưng tôi không thể nghe được. Tiếng chuông đó vừa mới phát ra từ ngoài cửa. Sao Hạ Hạ nói không nghe thấy? Cô ấy đang nói dối sao? Nhưng tại sao? Tôi lại khóa cửa ban công lại, rồi quay lại giường, kéo rèm giường lại. Ngay lúc này, Tôn Cửu đã trả lời tin nhắn của tôi. Vừa rồi điện thoại của anh hết pin rồi. Bây giờ anh đi tìm em trốn đi. Đừng tin ai cả. Nghĩa là sao? Tôn Cửu và tôi cùng một tòa nhà ký túc xá, nhưng anh ta ở tầng 1 và tôi đang ở tầng 4. Nếu anh ta không ở tầng 4, vậy tại sao bên ngoài lại có chuông điện thoại của anh ta? Chưa kể điện thoại hết pin. Một ý nghĩ khủng khiếp hiện lên trong đầu tôi. Nếu mật khẩu của cửa ký túc xá là Tôn Cửu nói với nhân viên giao hàng và anh ta đang ở tầng 4, vậy thì mọi thứ sẽ được giải thích. Chẳng lẽ hắn và nhân viên giao hàng cùng một nhóm? Nhưng mục đích của họ là gì? Chắc chắn rồi, tiếng gõ cửa nhanh chóng đến với tôi. Điện thoại di động cũng nhận được tin nhắn từ Tôn Cửu. Là anh đây, anh sẽ đưa em ra ngoài.
Ở đây rất nguy hiểm, tiếng gõ cửa rất nhẹ, nhưng tần suất gõ cửa rất khẩn cấp. Tôi vừa đặt điện thoại xuống, đang chuẩn bị mở rèm cửa. Giây tiếp theo khiến tôi gần như hét lên. Qua khe hở của rèm giường, tôi thấy Hạ Hạ đang đứng dưới giường tôi. Nghiêng đầu lên, một đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Và miệng cô ấy đỏ kinh khủng. Tóc cũng ở hai bên, mặt nhợt nhạt, có một trận đấu với ma nữ. Từ góc độ này, tôi gần như sợ hãi khi còn sống. Cô ấy ở đây khi nào? Chưa bao giờ lên tiếng. Nửa đêm bạn trai gửi tin nhắn. Tôi lập tức sợ hãi. Em yêu, anh đã mắng nhân viên giao hàng khi anh đặt hàng giao hàng cho em. Hắn nói sẽ giết em, nhanh trốn đi. Cùng lúc đó, mật khẩu bị ai đó bấm. Giây tiếp theo, nhập mật khẩu chính xác. Cửa đã mở. Tôi vừa đặt điện thoại xuống, đang chuẩn bị mở rèm cửa. Giây tiếp theo khiến tôi gần như hét lên. Qua khe hở của rèm giường, tôi thấy Hạ Hạ đang đứng dưới giường tôi. Nghiêng đầu lên, một đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Và miệng cô ta đỏ kinh khủng. Tóc cũng ở hai bên, mặt nhợt nhạt, có một trận đấu với ma nữ. Từ góc độ này, tôi gần như sợ hãi suýt nữa. Cô ấy ở đây khi nào? Chưa bao giờ lên tiếng. Cô ấy kéo rèm của tôi ra, thực hiện động tác xịt với tôi, còn tôi là một mặt nghi ngờ. Cô ấy ra hiệu cho tôi ra khỏi giường. Cho đến khi chúng tôi đến ban công, cô ấy mới nói với vẻ mặt căng thẳng. Thực ra, tôi không chỉ nghe thấy tiếng chuông, mà ở cuối hành lang, nhìn thấy một người đàn ông mặc đồ giao hàng, cầm dao trong tay. Lúc đó tôi sợ đến mức tỉnh dậy, cứ tưởng là hoa mắt. Nhưng tôi càng nghĩ trên giường càng sai. Tôi đã đấu tranh nửa ngày rồi, lựa chọn nói cho cậu biết. Tôi nhíu mày nhìn về phía Hạ Hạ. Sao lúc nãy cậu không nói? Hơn nữa, không phải cậu đang hẹn hò với bạn trai sao? Sao nửa đêm lại đột nhiên về? Hạ Hạ mặt khó chịu. Tôi cãi nhau với bạn trai, tâm trạng không tốt, uống chút rượu xong sẽ về. Ban đầu không nói là bởi vì tôi muốn nhiều hơn. Một chuyện không bằng ít hơn một chuyện. Nếu tôi nói, cậu sẽ gọi cảnh sát. Người đàn ông đó dễ bị kích động trả thù tôi thì sao? Đúng rồi, và cái tiếng chuông đó hình như là từ hướng nhân viên giao hàng đến đây. Bây giờ tôi chọn nói cho cậu biết, bởi vì tôi nghĩ nó không đơn giản như tôi nghĩ. Chúng ta nên dựa vào nhau, tự bảo vệ trước đã. Giọng Hạ Hạ vừa rơi xuống, tôi cảm thấy lạnh sau lưng. Nếu như theo như Hạ Hạ nhìn thấy, vậy Tôn Cửu và nhân viên giao hàng không phải là một nhóm, và người giao hàng đó có thể cầm điện thoại của Tôn Cửu chỉ để lừa tôi ra ngoài. Tôn Cửu rất có thể đã gặp nhiều xui xẻo rồi. Nhưng đồ ăn mà Tôn Cửu gọi là đến ký túc xá cho tôi, làm thế nào mà nhân viên giao hàng đó tìm thấy Tôn Cửu? Không hợp lý. Tôi quay đầu máy móc nhìn về phía cửa phòng ngủ, mắt lại không tự giác nhìn thẳng, không nói gì khác. Người giao hàng đó bây giờ rất có thể đang đứng trước cửa ký túc xá của tôi. Và hắn biết mật mã. Làm sao hắn biết được mật mã? Nếu hắn và Tôn Cửu không phải cùng một phe, vậy Tôn Cửu tự nhiên không thể nói cho hắn biết mật mã. Tôi không hiểu, nhưng vẫn là nói cho Hạ Hạ trước. Hai người cùng nhau phân tích, tốt hơn là một mình tôi. Hạ Hạ, nhân viên giao hàng biết mật mã, hắn ta có thể đang ở cửa ngay bây giờ. Hạ Hạ nghe tôi nói vậy, cả người rất kích động. Ánh mắt nhìn tôi cũng có chút kỳ quái. Làm sao cậu biết? Tôi đưa tin nhắn của Tôn Cửu gửi cho tôi cho Hạ Hạ. Chúng ta làm gì? Cả hai chúng tôi đều hoảng loạn. Nhưng Hạ Hạ lại rất bình tĩnh. Chúng ta từ đây bỏ qua, trốn bên cạnh 405, sáng mai khi bảo vệ đến tuần tra, chúng ta lại ra ngoài. Cô ấy chỉ vào ban công phòng 405 bên cạnh. Khoảng cách giữa ban công của ký túc xá không lớn, thật sự có thể bỏ qua. Khi tôi đang đấu tranh, Hạ Hạ đã một chân sắp đi qua rồi. Điện thoại của tôi bị rung. Tôn Cửu lại gửi một tin nhắn. Sao em lại không mở cửa? Chẳng lẽ em tin lời Hạ Hạ sao? Cô ấy và anh chàng giao hàng đó là một nhóm. Tránh xa cô ta ra. Chính là cô ta nói cho nhân viên giao hàng mật khẩu ký túc xá. Sao Tôn Cửu biết Hạ Hạ ở ký túc xá? Tôi đã không nói với anh ta. Hạ Hạ cũng ở lại trường. Chờ đã, đừng nói về Tôn Cửu. Tôi dường như luôn bị dòng suy nghĩ của Hạ Hạ mang theo. Tất cả những gì tôi biết đều là cô ấy nói với tôi. Tôi không tận mắt nhìn thấy. Nhớ lại hành xáo kỳ lạ vừa rồi. Có lẽ cô ấy có vấn đề. Tôn Cửu lại gửi một tin nhắn. Chẳng lẽ em quên Tiểu Bạch rồi sao? Em phải tin anh. Người giao hàng đó bây giờ rất có thể ngồi xổm ở một góc nào đó. Tiểu Bạch là con chó hoang tôi và Tôn Cửu nhận được, sau đó còn tìm cho anh nó một gia đình nhận nuôi. Tôi chưa nói với ai chuyện này, cho nên chỉ có hai chúng tôi biết. Điều này chứng tỏ Tôn Cửu không có chuyện gì xảy ra. Báo cảnh sát. Tôi phải gọi cảnh sát. Tôi đã bối rối, thậm chí quên báo cảnh sát. Hơn nữa, tại sao Hạ Hạ không báo cảnh sát? Nếu báo cảnh sát, vậy thì tất cả sẽ được giải quyết. Không đúng, tối nay không ai nói gì về việc báo cảnh sát cả. Tôn Cửu lại biết nhân viên giao hàng đến giết tôi. Sao anh ta không báo cảnh sát, thay vào đó lại muốn lên tìm tôi? Đây không phải là vội vàng tặng đầu người sao? Còn nữa, anh ta dám lên lầu một mình, còn quang minh chính đại đứng ở ngoài cửa. Vậy thì hắn phải biết, không ai trên lầu có thể đe dọa sự an toàn của anh ta. Ngay cả khi Hạ Hạ và nhân viên giao hàng là cùng một nhóm. Nhưng giao hàng là do Tôn Cửu đặt cho tôi. Hơn nữa Tôn Cửu bình thường tính cách rất ôn hòa. Tôi đã ở với anh ấy 1 năm. Anh ấy không gọi hàng lúc nửa đêm đâu. Người có thể mắng nhân viên giao hàng, hắn cũng quá bất thường. Hay là sự dịu dàng mà anh ấy thường ở bên tôi đều là giả vờ. Nhưng có một điều chắc chắn, hắn tuyệt đối không thể thoát khỏi chuyện này. Hạ Hạ và Tôn Cửu bọn họ rốt cuộc đều ẩn giấu cái gì? Tôi lập tức cảm thấy vô cùng suy nghĩ kỹ càng, cảm thấy rất đáng sợ. Tôi ngẩng đầu lên, lúc này mới phát hiện tôi đã đứng yên một lúc rồi.
Và Hạ Hạ lại bò trở về, lúc này đang đứng trước mặt tôi, và mắt cứ nhìn chằm chằm vào giao diện điện thoại của tôi. Sắp đưa mắt ra rồi. Bây giờ tôi nghi ngờ, không ai có thể dễ dàng tin được, chỉ có thể tùy tiện bịa ra một lý do. Không có gì, chỉ là đang xem thời gian. Hãy gọi cảnh sát đi. Điều này vượt quá khả năng của chúng ta rồi. Ai biết tôi vừa nói xong, Hạ Hạ cả người đều vô cùng kích động. Không thể gọi cảnh sát, tuyệt đối không. Cô ấy nhận ra giọng mình có thể hơi to, nhanh chóng hạ giọng xuống. Sau đó trông nghiêm túc, chúng ta không có bằng chứng. Hơn nữa ngay cả hình ảnh, nhân viên giao hàng cầm dao cũng không có. Nếu anh ta bỏ chạy, chúng ta bị coi là trò đùa, báo cảnh sát giả thì sao? Ngoài ra, đến lúc đó anh ta sẽ bỏ chạy, lại quay lại trả thù chúng ta thì phải làm sao? Chúng ta vẫn phải tự bảo vệ mình chứ. Hai người họ đều có ý kiến khác nhau. Tôi nên tin ai đây? Hoặc không ai có thể tin được. Tôi lùi lại 2 bước, ánh mắt Hạ Hạ nhìn tôi dần dần thay đổi. Trong lòng Hạ Hạ mang theo chất vấn, cậu không tin tôi phải ổn định Hạ Hạ trước đã. Hạ Hạ, tôi không phải không tin cậu, tôi chỉ sợ độ cao, hơi run chân. Hạ Hạ mơ hồ nhìn tôi, sau đó đến và nắm lấy cánh tay của tôi và nói, tôi sẽ giữ cậu. Nhanh lên, một lát nữa người bên ngoài đập cửa vào. Tôi chỉ vào ký túc xá bên cạnh. Hạ Hạ, cậu đi trước đi. Chân tôi run rẩy, cậu giữ tôi. Nếu cả hai chúng ta đều ngã thì sao? Suy nghĩ rồi, dường như nghĩ những gì tôi nói có lý. Sau đó một mình đi qua trước, cô ấy lo lắng nhìn tôi, nhưng mắt không sợ hãi. Thật giống như là thầm hài lòng. Cậu còn đứng tại chỗ làm gì? Nhanh lên, nhanh lại đây đi. Nửa đêm bạn trai gửi tin nhắn, tôi lập tức sợ hãi. Em yêu, anh đã mắng nhân viên giao hàng khi anh đặt hàng giao hàng cho em. Hắn nói sẽ giết em, nhanh trốn đi. Cùng lúc đó, mật khẩu bị ai đó bấm. Giây tiếp theo, nhập mật khẩu chính xác. Cửa đã mở. Nhanh lên, một lát nữa người bên ngoài đập cửa vào. Cả hai chúng ta đều phải kết thúc. Cô ấy lo lắng nhìn tôi, nhưng mắt không sợ hãi. Thật giống như là thầm hài lòng. Cậu còn đứng tại chỗ làm gì? Nhanh lên, nhanh lại đây đi. Tôi giả vờ như muốn leo qua, nhưng tôi vừa đến cổng ban công, đóng và khóa cửa sổ lại. Hạ Hạ ngạc nhiên nhìn tôi hơi. Cậu làm gì vậy? Tôi không để ý đến cô ta. Sau khi kéo rèm cửa, tôi phơi chăn trên ban công, buộc vào lan can ban công. Khăn trải giường treo ở phòng 306 từ phía bên kia. Dưới góc độ này căn bản là không nhìn thấy. Sau đó tôi trèo lên cửa sổ bên kia cho đến khi chạm đất. Ký túc xá 407 bên cạnh khóa cửa sổ kéo rèm cửa. Tôi mới thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng lấy điện thoại ra gửi tin nhắn báo cảnh sát. Tin nhắn trả lời, chúng tôi sẽ sớm tới, bạn trốn trước đi. Vị trí trường học xa xôi, chúng tôi đi một bên đến nơi mất 20 phút. Tôi tắt điện thoại đi, chỉ cần trốn thêm 20 phút nữa, không bị tìm thấy là được rồi. Mã số phòng 407 chắc chắn họ không biết. Sau khi làm tất cả những điều này, chưa đến 1 phút, tôi dán chặt tai vào cửa. Nghe tiếng động bên ngoài cửa có tiếng mở cửa đóng lại. Chắc là Hạ Hạ từ 405 đi ra rồi. Ngay lúc này, Tôn Cửu lại gửi tin nhắn cho tôi. Tại sao em vẫn chưa ra? Anh vừa thấy Hạ Hạ bước ra từ phòng 405. Em trốn ở đâu? Anh sẽ đi tìm em. Tôn Cửu nói dối. Chính xác là khi tôi trốn đến 407, mới ra từ 405. Nhưng vừa rồi ngoài cửa căn bản không có tiếng bước chân. Chắc chắn Tôn Cửu vẫn còn ở cổng 406. Hắn muốn nói dối tôi về vị trí. Giờ tôi không tin ai cả. Chờ cảnh sát đến. Nhưng tôi cũng không thể cứ không trả lời cho hắn một vị trí giả. Anh yêu, em sợ quá. Vừa rồi theo khăn trải giường từ bên cạnh leo lên tầng 3. Bây giờ trốn ở 324. Hãy gọi cảnh sát. Tôn Cửu bên kia trả lời trong giây lát. Không anh đã báo cảnh sát rồi. Anh sẽ đi tìm em ngay bây giờ. Bên ngoài có tiếng bước chân. Giây tiếp theo tiếng thảo luận vang lên ở cửa. Cả người không khỏi rùng mình phía sau. Anh có chắc cô ta đến phòng 324 không? Người nói chuyện là Hạ Hạ. Không tin thì tự xem đi. Cô ta như một con chó, đặc biệt phụ thuộc, không thể nói dối Tôn Cửu tôi. Giọng điệu của anh ta rất tự hào. Cô ta không tin bạn cùng phòng 35 là tôi. Ngược lại tin tưởng bạn trai mới nói chuyện được 1 năm. Thật sự không nhìn ra, vẫn là một tình yêu. Hai người họ là một nhóm. Giọng nói này giống như đã biết từ lâu rồi. Giọng điệu của Hạ Hạ thay đổi, nhưng anh đừng đánh giá thấp. Tôi vừa bị cô ta nói dối như vậy đấy. Cô ta không tin, có lẽ vị trí này là giả. Chỉ muốn ổn định anh trước thôi. Lúc Hạ Hạ nói lời này còn cố ý kéo dài âm. Tôi không khỏi nổi da gà khắp người. Sau tất cả, tôi chỉ cách họ một bức tường. Giọng điệu của Tôn Cửu rất không quan trọng và cực kỳ kiêu ngạo, hoàn toàn khác lúc bình thường. Nói gì cũng được. Tôi đã thắng cược. Người Vi Vi tin tưởng là tôi đặt cược. Là ý gì đây? Tôn Cửu và Hạ Hạ gặp nhau từ khi nào? Trong ấn tượng của tôi, hai người họ không có bất kỳ giao điểm nào. Đợi đã, tôi chợt nhớ ra. Trước đây tôi muốn mua vé tàu cao tốc sớm hơn. Hình như là Hạ Hạ cứ cản tôi lại, thay đổi chủ đề. Cuối cùng kéo dài lâu rồi, chỉ có thể mua vé tàu cao tốc ngày hôm sau. Và lúc này mọi người ở trường đều đi hết rồi. Rất có thể trò chơi này được thiết lập cho tôi ngay từ đầu. Tôi không khỏi run rẩy. Ngay từ đầu đã không có cái gọi là nhân viên giao hàng. Họ tự đạo diễn và diễn xuất, thảo nào họ đều bất thường như vậy, chỉ để chơi trò mèo vờn chuột. Sau đó tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi sẽ tìm thấy cô ta, tôi sẽ làm trước. Chưa từng trải qua cảm giác đẩy một người sống rơi từ trên lầu xuống. Ha ha ha, giọng điệu của Tôn Cửu mang theo sự thích thú, nói như một thằng biến thái. Tại sao tôi phải đối phó với cô ta lâu như vậy?
Lẽ ra tôi phải làm trước. Tiếng cãi vã và tiếng bước chân của hai người dần dần xa dần. Ngay lúc này, tôi nhận được tin nhắn từ cảnh sát. Người của chúng tôi gặp tai nạn khi đi. Sẽ mất chút thời gian để gửi lại người. Xin hỏi bạn ổn không? Tôi đã trả lời là được rồi, nhưng tôi không thể ngồi yên. Hai người họ muốn giết tôi. Nếu họ không tìm thấy tôi ở tầng 3, chắc chắn biết tôi đã nói dối họ. Đến lúc đó tìm được tôi chỉ là vấn đề thời gian. Phòng ngủ tập thể này lại cách nhau gần như vậy. Đến lúc đó đập vỡ cửa sổ là có thể vào 407. Tôi phải ra khỏi ký túc xá cho đến khi giọng nói của họ biến mất hoàn toàn. Tôi mở cửa phòng 407. Hành lang yên tĩnh. Tôi gần như có thể nghe thấy tiếng thở của mình. Tôi nhấp vào ngón chân, chậm rãi đi về phía cầu thang. Nửa đêm bạn trai gửi tin nhắn. Tôi lập tức sợ hãi. Em yêu, anh đã mắng nhân viên giao hàng khi anh đặt hàng giao hàng cho em. Hắn nói sẽ giết em, nhanh trốn đi. Cùng lúc đó, mật khẩu bị ai đó bấm. Giây tiếp theo, nhập mật khẩu chính xác. Cửa đã mở. Hành lang yên tĩnh. Tôi gần như có thể nghe thấy tiếng thở của mình. Tôi nhón ngón chân lên, chậm rãi đi về phía cầu thang. Vừa rồi tôi nói là 324. Vậy thì họ phải ở bên phải. Vậy tôi chỉ có thể đi cầu thang bên trái. Sau khi xuống lầu tôi càng không dám phát ra một chút âm thanh nào. Khi tôi lên đến tầng 2 mới dám chạy xuống. Chắc họ cũng nghe thấy rồi, nhưng tôi không thể quan tâm nhiều như vậy. Cho đến khi tôi xuống tầng 1 mới có cảm giác tuyệt vọng. Ngay khi tôi muốn đẩy cửa ra, lúc này mới phát hiện cửa từ phía dưới bị xích sắt khóa lại. Tôi đang đổ mồ hôi, cơ thể đã bị ướt đẫm mồ hôi rồi. Hành lang phía sau cũng truyền đến tiếng bước chân không nhanh không chậm. Phải làm sao? Phải làm sao? Tim tôi đập nhanh hơn. Cảm giác như khoảnh khắc tiếp theo sắp xảy ra. Chắc họ cũng xuống rồi, tôi phải trốn đi. Tôi nhìn quanh một vòng, các ký túc xá khác đều nghỉ phép về nhà. Cửa đã bị khóa, tôi không vào được. Mặc dù tôi biết mật khẩu ký túc xá của Tôn Cửu, nhưng tôi không thể trốn ở đó được. Ở đó nguy hiểm hơn. Ngay khi tôi nghĩ mình đã xong, cửa nhà trọ bị mở. Bên trong là một cô gái tóc ngắn, một khuôn mặt khẩn cấp vẫy tay với tôi. Lại đây, trốn đi. Tiếng bước chân phía sau càng ngày càng gần, không cho phép tôi do dự. Tôi chỉ có thể trốn vào phòng của người quản lý. Sau đó cô gái tóc ngắn nhanh chóng khóa cửa lại. Lạ thật, tại sao trong phòng này lại có mùi nước hoa nồng nặc như vậy? Nhưng tôi không nghĩ nhiều về điều đó. Nhanh chóng dựa vào cửa ngồi xổm xuống. Hai chúng tôi đều không dám nói chuyện, yên lặng nghe âm thanh bên ngoài hành lang. Tôi đã nói anh bị lừa rồi, anh không tin. Ha ha ha, đã đến lúc như vậy rồi, còn không nhanh tìm được nữa. Tôn Cửu tức giận, mà điện thoại của tôi đồng thời nhận được tin nhắn của anh ta. Bất kể cô trốn ở đâu, tôi sẽ tìm thấy, giết cô trong đêm nay. Đột nhiên Hạ Hạ nghi ngờ hỏi, anh Mai đâu? Không phải cô ấy luôn thích giết người khi đang Casibole sao? Tôi vừa thấy cô ấy ném quần áo mang đi xuống đất. Sao không mặc nữa? Tôi hít một hơi lạnh. Trước đây suy đoán của tôi đều sai. Có 3 kẻ giết người tối nay. Tôi chợt nghĩ đến người đầu tiên đập cửa ký túc xá. Có lẽ đó là những gì họ nói. Lúc trước tôi cứ tưởng là Tôn Cửu, Casibole, cho nên không có nhân viên giao hàng. Chỉ có 3 kẻ giết người. Còn một người nữa tôi chưa từng thấy, thích ngụy trang thành người khác. Giọng điệu của Tôn Cửu mang theo sự thiếu kiên nhẫn. Ai quan tâm, có khi lại trốn ở đâu đó để ngủ. Lúc nào cũng vậy. Cho đến khi tiếng bước chân rời đi, tôi mới dám thở ra một hơi. Cô là ai? Sao lại ở phòng ngủ của quản lý? Tôi cảnh giác nhìn cô gái tóc ngắn bên cạnh. Một đêm kinh hãi, tôi không thể tin bất cứ ai. Cô ấy có vẻ bối rối và mắt hơi đỏ. Tôi là mua vé ngày mai, vì vậy ở lại. Tôi vừa ra máy rút nước lấy nước. Kết quả là tôi thấy một người đàn ông mặc quần áo giao hàng cầm dao lên lầu. Tôi không dám làm gì cả. Phòng ngủ của tôi lại ở tầng 4. Chỉ có thể trốn trong phòng ngủ của ký túc xá. Trước đây tôi đến giao đồ cho quản lý ký túc xá rồi, cho nên biết mật khẩu khóa cửa của ký túc xá. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Vậy cô đã báo cảnh sát chưa? Cô gái tóc ngắn bất đắc dĩ lắc lư thẻ nước trong tay. Tôi không mang theo điện thoại khi đi xuống, chỉ lấy thẻ nước. Tôi cũng không tìm thấy điện thoại. Tôi an ủi vỗ vai cô gái tóc ngắn. Không sao đâu, gọi cảnh sát đi. Chúng ta chỉ cần đợi cảnh sát đến là được rồi. Tôi nhìn xuống điện thoại, đã 15 phút rồi. Cảnh sát chắc cũng sắp đến rồi. Cô vừa gọi cảnh sát, tôi không nhìn lên. Tôi đặt điện thoại xuống, đột nhiên nghĩ đến một vấn đề. Sau đó nhìn cô gái tóc ngắn. Chúng tôi trực tiếp mở cửa sổ tầng 1, nhảy ra ngoài là được rồi. Cô gái tóc ngắn lắc đầu. Không được. Tôi nghi ngờ nhìn cô ta ở đây lâu thế rồi, không bao giờ nghĩ đến việc chạy ra ngoài sao? Hơn nữa vừa rồi trực tiếp mở cửa cho tôi. Không sợ tôi cũng là người xấu sao? Nhân viên giao hàng đó nhìn thấy sức mạnh thể chất hay gì đó đều tốt. Tôi không tập thể dục nhiều. Nếu anh ta đuổi theo tôi không thể chạy nhanh hơn hắn. Tôi nghĩ rồi, tôi cũng vậy. 3 năm đại học tôi cũng không có nhiều vận động. Chắc là chạy ra ngoài chưa kịp thì sẽ bị bắt. Cô gái tóc ngắn vỗ vai tôi. Vì vậy, chúng ta hãy ở lại đây và chờ cảnh sát đến. Chắc là họ không nghĩ chúng ta trốn ở đây. Thời gian lại qua một lát nữa. Cô gái tóc ngắn tò mò hỏi tôi một câu hỏi. À đúng rồi, cô là người ở phòng 403 phải không? Tôi quay lại nhìn cô gái và mùi nước hoa nồng nặc trên người cô ấy. Sao mùi nước hoa này quen quá vậy? Đúng rồi, đây không phải là lúc bắt đầu. Khi nhân viên giao hàng ở ngoài cửa nhà tôi có ngửi thấy mùi nước hoa này. Nghĩ đến đây, tôi lập tức đứng cả người, sợ hãi nhìn cô gái. Ha ha ha,